Ván cờ cuộc đời, nghệ thuật đánh cược của chi nhân. Bạn có bao giờ cảm thấy mình đang sống trong một ván cờ mà từng bước đi, từng quyết định dù nhỏ nhất đều chứa đựng cả cơ hội lẫn hiểm họa? Cuộc đời này, xét cho cùng, chẳng khác gì một ván cược khổng lồ, nơi người tỉnh táo có thể biến nước cờ cuối cùng thành chiến thắng lấy lừng hoặc cú trượt ngã đau đớn chỉ vì một phút bất cẩn. Chào mừng bạn đến với hành trình khám phá những chiến lược sống còn mà các bậc trí nhân đã đúc kết qua hàng nghìn năm lịch sử. Đây không chỉ là những bài học khô khan mà là kim chỉ nam để bạn làm chủ chính mình, nắm bắt thế cuộc và bước vào bất kỳ cuộc chơi nào với sự bình tĩnh của người đã nhìn thấy kết cục. Video này không dành cho người nông nổi. Nó dành cho bạn người đang tìm kiếm lời giải cho một đời sống sâu sắc hơn, bản lĩnh hơn và vững vàng hơn trước mọi biến thiên. Nếu bạn thấy video này hữu ích, hãy để lại một bình luận số 1 bên dưới. Mình rất muốn nghe ý kiến của bạn. Hãy xem đến cuối, bởi mỗi phút trong video này có thể là mảnh ghép còn thiếu để bạn nhìn ra nước cờ tốt nhất của đời mình. Không ai trong chúng ta sinh ra đã khôn ngoan, nhưng tất cả đều mang trong mình bản năng đánh cược. Từ khi còn là trẻ thơ, ta đã biết đánh đổi nước mắt để được yêu thương, đánh đổi lời nói để được lắng nghe. Nhưng lớn lên, ván cược trở nên khốc liệt hơn danh vọng, tiền tài, tình yêu, tất cả đều đặt lên bàn. Ví dụ thực tế, một người cha nghèo ở Đồng Tháp từng gom toàn bộ tiền tiết kiệm để mở quán ăn nhỏ ven đường. Mọi người gọi ông là liều lĩnh. Nhưng 3 năm sau, chính ông là người tạo việc làm cho cả chục thanh niên trong vùng. Ông không chỉ đánh cược bằng tiền mà bằng niềm tin vào sự tử tế, vào lao động chăm chỉ và vào những người xung quanh mình. Bài học đánh cược không phải là phó mặc, mà là một nghệ thuật tinh luyện của việc đo lường, phân tích và ra quyết định khi tất cả còn là ẩn số. Người giỏi cược không dựa vào may rủi, mà dựa vào hiểu biết sâu sắc về chính mình và thế giới. Nếu bạn thấy video này hữu ích, hãy để lại một bình luận số 1 bên dưới. Mình rất muốn nghe ý kiến của bạn. Phần 1. Đánh cược bản năng và nghệ thuật của con người. Không ai trong chúng ta sinh ra đã khôn ngoan, nhưng tất cả đều mang trong mình bản năng đánh cược. Từ khi còn là trẻ thơ, ta đã biết đánh đổi nước mắt để được yêu thương, đánh đổi lời nói để được lắng nghe. Nhưng lớn lên, ván cược trở nên khốc liệt hơn danh vọng, tiền tài, tình yêu, tất cả đều đặt lên bàn. Ví dụ thực tế, một người cha nghèo ở Đồng Tháp từng gom toàn bộ tiền tiết kiệm để mở quán ăn nhỏ ven đường. Mọi người gọi ông là liều lĩnh. Nhưng 3 năm sau, chính ông là người tạo việc làm cho cả chục thanh niên trong vùng. Ông không chỉ đánh cược bằng tiền mà bằng niềm tin vào sự tử tế, vào lao động chăm chỉ và vào những người xung quanh mình. Bài học đánh cược không phải là phó mặc, mà là một nghệ thuật tinh luyện của việc đo lường, phân tích và ra quyết định khi tất cả còn là ẩn số. Người giỏi cược không dựa vào may rủi, mà dựa vào hiểu biết sâu sắc về chính mình và thế giới. Nếu bạn thấy video này hữu ích, hãy để lại một bình luận số 1 bên dưới. Mình rất muốn nghe ý kiến của bạn. Phần 2. Làm chủ bản thân, sức mạnh nội lực trước ván cờ hỗn loạn. Muốn thắng được những ván cược lớn của đời, trước hết phải học cách làm chủ chính mình. Bởi lẽ, không ai có thể chiến thắng thế cuộc nếu ngay cả cảm xúc, suy nghĩ và hành vi của bản thân cũng không kiểm soát nổi. Làm chủ bản thân là gì? Là khả năng giữ tâm không loạn khi đứng trước hấp dẫn, là dám nói không khi cả thế giới đang nói có, là điềm tĩnh giữa dòng đời cuồn cuộn và vững vàng khi tất cả đang hoang mang. Ví dụ thực tế, một sinh viên xuất sắc từ miền Trung đỗ vào trường đại học danh tiếng ở thành phố Hồ Chí Minh. Xa quê, xa nhà, cám dỗ đầy rẫy, tiền bạc, tiệc tùng, mối quan hệ. Bạn bè một thời thi chung giờ bỏ học giữa chừng, lao vào kiếm tiền nhanh. Nhưng cậu vẫn kiên định học ngày học đêm, đi làm thêm để nuôi chí lớn. 10 năm sau cậu trở thành giám đốc điều hành một tập đoàn đa quốc gia, không nhờ may mắn mà nhờ kỷ luật. Chiến lược rút ra: tạo thói quen kiểm soát cảm xúc, viết nhật ký cảm xúc, thiền mỗi sáng. Luôn đặt câu hỏi, hành động này phục vụ cho mục tiêu dài hạn hay chỉ là sự thỏa mãn tức thời? Biết từ chối và bảo vệ năng lượng cá nhân, người giỏi không tham gia mọi cuộc chơi, họ chỉ chọn ván cờ có giá trị. Bài học then chốt: làm chủ bản thân không phải là kìm nén mà là định hướng, không phải là đàn áp cảm xúc mà là chuyển hóa năng lượng đó thành hành động có ý nghĩa. Trong ván cược của cuộc đời, người thua không phải vì không có cơ hội mà vì không đủ kỷ luật để đi đến cùng. Nếu bạn thấy video này hữu ích, hãy để lại một bình luận số 1 bên dưới. Mình rất muốn nghe ý kiến của bạn. Phần 3. Đọc vị thế cuộc, khi nào nên tiến, khi nào nên lùi. Một trong những kỹ năng sống còn của người giỏi đánh cược không nằm ở việc luôn tấn công mà là biết khi nào nên dừng lại, quan sát và chờ thời.
Bởi có những ván cờ chỉ cần một nước đi sai là mất cả bàn cờ. Thế cuộc là gì? Là dòng chảy tổng thể của sự việc nơi mọi yếu tố như con người, thời điểm, nguồn lực và hoàn cảnh đang vận hành. Giống như thủy triều có lúc dâng lên, có lúc rút xuống, thế cuộc luôn dịch chuyển. Người giỏi không cố cưỡng lại, họ học cách đọc. Ví dụ thực tế, năm 2008, một doanh nhân trẻ trong ngành bất động sản đã tạm dừng toàn bộ dự án dù đang trên đà phát triển, chỉ vì anh nhận thấy dấu hiệu bất ổn của thị trường tài chính toàn cầu. Mọi người cười nhạo anh là nhát gan. Nhưng chỉ một năm sau, khủng hoảng ập đến, hàng loạt đối thủ phá sản, còn anh vẫn sống sót và mua lại dự án với giá chỉ bằng 30% ban đầu. Chiến lược đọc thế cuộc: luôn lùi lại một bước để nhìn toàn cảnh trước khi ra quyết định. Quan sát liên tục những thay đổi nhỏ, vì từ đó sẽ phát hiện xu hướng lớn. Không để cảm xúc thúc đẩy hành động, hãy để dữ liệu và trực giác đã rèn luyện dẫn đường. Bài học then chốt: người giỏi không phải là người luôn tiến lên mà là người biết tiến lui đúng lúc. Họ không coi việc dừng lại là thất bại, mà là một phần tất yếu của chiến lược lớn hơn. Bởi trong một ván cờ, có lúc phải mất một quân để chiếu tướng cả bàn. Nếu bạn thấy video này hữu ích, hãy để lại một bình luận số 1 bên dưới. Mình rất muốn nghe ý kiến của bạn. Phần 4. Mối quan hệ như quân cờ: chọn AI để đi cùng, AI để giữ khoảng cách. Trong bàn cờ cuộc sống, con người là những quân cờ quan trọng bậc nhất. Không ai có thể đơn độc mà thành công. Nhưng nếu đi sai nước, chọn sai người thì kể cả thiên tài cũng có thể bại trận. Chọn người đồng hành không chỉ là chọn người tài mà là chọn người cùng tần số giá trị. Người giỏi đánh cược hiểu rằng có những người khiến mình bay xa và có những người kéo mình xuống đáy. Ví dụ thực tế, một chủ doanh nghiệp khởi nghiệp từ 2 bàn tay trắng đã từng hợp tác với một người bạn thời đại học. Người bạn ấy giỏi nhưng gian xảo. Lúc đầu họ cùng nhau chia sẻ mọi thứ, nhưng dần dần lòng tham lớn lên. Sau 3 năm, người bạn âm thầm biển thủ tiền và gây khủng hoảng tài chính. Vị chủ doanh nghiệp này mất hết, nhưng lần sau, anh không chọn người giỏi nhất nữa. Anh chọn người có đạo đức vững vàng nhất. 5 năm sau, công ty mới của anh trở thành biểu tượng của sự minh bạch và phát triển bền vững. Chiến lược: chọn người đồng hành. Quan sát hành vi nhỏ, cách người đó đối xử với người yếu thế, lời nói lúc tức giận, cách họ giữ lời hứa. Hỏi, người này có cùng hệ giá trị với mình không? Chứ không phải chỉ là có giỏi hay không. Hãy để thời gian thử lòng người. Đừng vội trao quyền, vội thân thiết, vội chia sẻ kế hoạch sống còn. Kỹ năng giữ khoảng cách. Không phải ai cũng nên bước sâu vào vòng tròn thân cận của bạn. Có những người chỉ nên đứng ở rìa, không phải vì họ xấu, mà vì năng lượng họ không hợp. Học cách từ chối một cách khéo léo, không làm tổn thương nhưng giữ vững ranh giới của mình. Nhớ rằng, kẻ thù nguy hiểm nhất thường không đến từ bên ngoài mà từ một người từng rất gần. Bài học then chốt: con người là tài sản lớn nhất nhưng cũng là rủi ro lớn nhất. Muốn thắng trong ván cược cuộc đời, hãy dùng trí tuệ để chọn bạn và dùng lòng bao dung để giữ người. Nhưng trên hết, phải biết, có những người chỉ nên là khán giả trong hành trình của bạn, đừng mời họ lên sân khấu. Nếu bạn thấy video này hữu ích, hãy để lại một bình luận số 1 bên dưới. Mình rất muốn nghe ý kiến của bạn. Phần 5. Những người thất bại: vì sao họ không thể chiến thắng dù có tất cả. Thất bại không phải lúc nào cũng đến từ thiếu thốn. Thực tế, có rất nhiều người sở hữu tất cả, tài năng, tiền bạc, thời cơ nhưng vẫn gục ngã. Vì sao? Vì họ thiếu một yếu tố quan trọng hơn mọi thứ khác: cái tâm và sự hiểu biết sâu sắc về chính mình. Có những người thất bại vì ngạo mạn, họ nghĩ mình bất bại, coi thường quy luật và rồi bị quy luật đời nghiền nát. Có người thất bại vì tham lam, họ không biết dừng lại, không biết thế nào là đủ, và cuối cùng chính lòng tham kéo họ xuống. Ví dụ thực tế, một nhà đầu tư tài chính từng được mệnh danh là thần bài phố Wall, sở hữu hàng trăm triệu đô. Nhưng vì muốn gấp đôi tài sản trong 1 năm, ông đã dốc toàn lực vào một phi vụ đầu cơ tiền mã hóa không kiểm chứng. Thị trường sụp đổ, ông trắng tay chỉ trong 1 tuần. Không phải vì thiếu kiến thức mà vì quá tự tin và thiếu kiểm soát lòng tham. Những dấu hiệu của người dễ thất bại dù có nhiều lợi thế: không lắng nghe ai ngoài chính mình, quyết định dựa trên cảm xúc và kỳ vọng ảo, luôn nghĩ rằng thành công trong quá khứ là bảo chứng cho tương lai, sợ sửa sai vì sợ mất mặt. Chiến lược: tránh rơi vào vòng xoáy thất bại, luôn để lại 20% nghi ngờ trong mọi quyết định để giữ sự tỉnh táo. Duy trì vòng tròn cố vấn đáng tin, những người dám nói sự thật với bạn. Ghi lại bài học từ mỗi sai lầm và thật sự học từ nó, không chỉ lướt qua. Bài học then chốt: tài năng là lợi thế, nhưng cái tâm và sự khiêm tốn mới là gốc rễ bền lâu.
Thành công là một con thú hoang, nếu bạn nghĩ mình đã thuần hóa nó, bạn sẽ sớm bị nó cắn trả. Người giỏi đánh cược không bao giờ nghĩ mình bất bại, họ luôn hành động như thể đang đi trên dây mỏng, cẩn trọng đến từng bước. Nếu bạn thấy video này hữu ích, hãy để lại một bình luận số 1 bên dưới. Mình rất muốn nghe ý kiến của bạn. Phần 6. Bí mật của sự tỉnh táo giữ đầu lạnh trong lúc tim nóng. Trong mọi ván cược lớn, luôn có những thời khắc khiến trái tim bạn đập nhanh, lòng bàn tay đổ mồ hôi và cảm xúc tràn lên như sóng. Đó chính là lúc bạn phải lựa chọn để cảm xúc lấn át hay để lý trí dẫn đường. Người giỏi đánh cược hiểu rõ, tỉnh táo là vũ khí sắc bén nhất trong những giờ phút cam go. Tỉnh táo là gì? Đó là khả năng giữ được cái đầu lạnh, ngay cả khi trái tim đang rung động mãnh liệt, là biết lùi lại nửa bước để nhìn toàn cảnh khi tất cả mọi người đang lao về phía trước. Ví dụ thực tế, một cô gái trẻ bị lừa mất toàn bộ số tiền tiết kiệm trong một dự án khởi nghiệp đa cấp. Cô gần như mất hết niềm tin vào bản thân, nhưng thay vì lao vào trả thù, kiện tụng hoặc tự dằn vặt, cô chọn cách im lặng 1 tháng. Cô học thiền, viết nhật ký, tìm lại nhịp sống chậm. 1 năm sau, cô quay lại không phải với một cuộc trả đũa, mà với một mô hình tài chính mới giúp nhiều người trẻ tránh rơi vào bẫy lừa đảo. Kỹ năng nuôi dưỡng sự tỉnh táo. Tạm rời khỏi trận địa khi tâm trí rối loạn. Đi bộ, ngồi thiền, viết ra suy nghĩ. Không bao giờ ra quyết định trong lúc đang tức giận, quá vui hoặc quá lo lắng. Luôn hỏi, tình huống này sẽ ra sao nếu tôi nhìn từ góc độ của người thứ ba? Chiến lược kiểm soát tâm lý khi cược lớn. Chuẩn bị kịch bản xấu nhất để không bất ngờ nếu nó xảy ra. Ghi nhớ mục tiêu lớn để không bị phân tán bởi những mồi nhử nhỏ. Dùng hơi thở như la bàn, hít sâu và chỉ hành động khi tâm đã yên. Bài học then chốt. Trong những thời khắc then chốt, người bình tĩnh không phải là người không cảm xúc mà là người biết điều khiển cảm xúc đúng lúc. Tỉnh táo không biến bạn thành kẻ lạnh lùng, mà giúp bạn giữ vững bản lĩnh trong khi người khác đang rối loạn. Và trong cuộc đời đôi khi, chỉ 1 phút tỉnh táo hơn người đã đủ để bạn xoay chuyển cả thế cờ. Nếu bạn thấy video này hữu ích, hãy để lại một bình luận số 1 bên dưới. Mình rất muốn nghe ý kiến của bạn. Phần 7. Kết luận đỉnh cao của đánh cược là không cần phải đánh cược nữa. Sau tất cả những kỹ năng, chiến lược và trải nghiệm, người giỏi đánh cược nhất không phải là người luôn đặt cược lớn mà là người biết khi nào thì không cần phải đánh cược nữa. Khi bạn đã hiểu rõ bản thân, thấu triệt thế cuộc, xây dựng được hệ thống giá trị vững chắc và mối quan hệ bền vững, bạn không còn phải mạo hiểm, bởi mỗi bước đi đều đã được chuẩn bị kỹ lưỡng. Cao nhân không cần chơi trò đỏ đen, họ bước đi với sự điềm nhiên, không cần thắng nhưng lại thường là người chiến thắng. Họ không cần chứng minh nhưng lại khiến người khác phải thừa nhận. Ví dụ kết thúc, một người phụ nữ gần 60 tuổi từng trải qua 3 lần khởi nghiệp thất bại, một cuộc ly hôn đầy nước mắt và mất mát tài chính. Nhưng thay vì cay cú hay nuối tiếc, bà chọn sống chậm lại, viết sách, chia sẻ kinh nghiệm và hỗ trợ những phụ nữ trẻ mới bắt đầu sự nghiệp. Bà không còn phải tranh giành gì, nhưng chính vì thế, bà trở thành nguồn cảm hứng, là người được mời đến mọi hội thảo, là người được lắng nghe không vì thành tích, mà vì trí tuệ sống động bà đã trưng cất từ ván cờ đời mình. Bài học cuối cùng. Đỉnh cao của bản lĩnh không nằm ở việc đánh cược giỏi mà là hiểu rõ bản chất cuộc chơi. Đỉnh cao của trí tuệ không nằm ở thắng thua mà là biết mình đang ở đâu và không còn bị cuốn theo vòng xoáy hơn thua đúng sai. Đỉnh cao của hạnh phúc không nằm ở ván cược nào mà là sống mỗi ngày với tâm bình thản, lòng kiên định và sự tự do nội tâm. Vậy nên, nếu bạn đang đứng trước một quyết định lớn, một ván cược tưởng chừng thay đổi cuộc đời, hãy dừng lại một nhịp, hít thở sâu và hỏi bản thân liệu mình đang đánh cược vì thiếu hay vì đủ. Kẻ mạnh không phải là kẻ luôn ra đòn mà là kẻ biết khi nào nên buông. Nếu bạn thấy video này hữu ích, hãy để lại một bình luận số 1 bên dưới. Mình rất muốn nghe ý kiến của bạn. Hẹn gặp bạn trong những video tiếp theo nơi chúng ta không chỉ nói về chiến thắng, mà còn nói về cách sống sao cho sâu sắc, bền vững và đúng bản chất nhất. Nếu bạn thấy nội dung này mang lại cho mình một góc nhìn mới, một suy ngẫm sâu hoặc chỉ đơn giản là một khoảnh khắc tỉnh thức giữa bộn bề cuộc sống, hãy để lại một like để ủng hộ nhóm làm video tiếp tục lan tỏa giá trị. Và đừng ngại chia sẻ cảm nhận, câu hỏi hoặc quan điểm của bạn ở phần bình luận bên dưới. Mỗi dòng chia sẻ từ bạn chính là một phần giúp chúng ta kết nối và cùng nhau trưởng thành. Chân thành cảm ơn bạn đã đồng hành đến phút cuối cùng.